Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội công nhập thiết chúng sanh. Tiết chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự đi vô đạo lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Chu Che Do Ye A La Hơ Di San Miao San Pu To Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu sheng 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 wei miao va ba hei jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen xue yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six Patriarch, Venerable Shenhua, Shami, all good known advisors of Mitofo. 诸佛菩萨六祖师父上人沙弥各位上智士阿弥陀佛. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, hòa thượng Thiện Hóa, thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 10th of December 2012. We are gathered in Rosemead, California to discuss the Vajra Sutra. We are on slide 405. Shubhuti, upon hearing the sutra spoken and deeply understanding its purport, wept and said to the Buddha, "How rare, O honored one, is this sutra so profoundly spoken by the Buddha. From the time I have obtained the wisdom eye until the present, I have never before heard such a sutra. O honored one, if someone hears the sutra with a pure mind of faith, then he produces real mark. That person should be known to have accomplished the foremost and most rare merit and virtue." 尔时须菩提闻说是经，深解意趣，涕泪悲泣，而白佛言：“昔有世尊，佛受如是甚深经典，我从习来所得慧眼，为证得闻如是之经。世尊，若复有人得闻是经，信心精进，则生实相，当知是人成就利益，悉有功德。”
Lúc bấy giờ Tu Bồ Đề nghe nói kinh này hiểu thấu nghĩa thú, rơi lệ khóc mà bạch Phật rằng: thật hiếm có Thế Tôn, Phật thuyết diễn kinh điển thâm sâu như vậy, con từ khi mở huệ nhãn thuở xưa đến nay chưa từng được nghe kinh như vậy. Thưa Thế Tôn, nếu lại có người được nghe kinh này tín tâm thanh tịnh, ác sanh thật tướng, phải biết người ấy thành tựu đệ nhất hiếm có công đức. All right. We're on slide 408. Now, Shriputi heard at this point in time he started weeping. To weep, meaning that he actually has to blow his nose and dry his tears, but actually he's making no sound. It's just unlike the typical case where people make a cry and make a sound in crying because of pain and suffering. Here, this is a case where when you are in this state of happiness, of overjoyed, extreme joy, you naturally have this physical reaction where you tears will come to your eyes, and your nose would run. But you will not make sound because this is a different state of tearing. It's a combination of overjoy to be able to hear the profound Dharma. This Dharma is so profound, and when Shriputi realized its profundity, he was extremely, extremely happy. Okay. And at the same time, you can explain the tears as a sense of shame of his Hinayana tendencies. He thought he got it made, and he thought it was complete. He thought that he was the end of the road as a Mahayana practitioner. And when he heard of this Vajra Sutra, which is the sutra that is taught to the bodhisattvas, his eyes are opening to a brand and deeper world, much broader world. That's why he has a feeling of shame of his Hinayana tendencies. And finally, it's also partly due to gratitude. He realizes now how the level of kindness and compassion, the Buddhist part, to take the time and to wait for the right opportunity to explain it to him. He realized that the Buddha, in pure kindness and compassion, he guided Shriputi to the level of liberation that he attained, and then patiently waited for the right time to tell Shriputi at this time of explaining the Vajra Sutra that you think you got it made, but you haven't, because there's a whole lot more that is awaiting for you, that is for you to discover and for you to attain. And this is what Shriputi realized. He says that, so far in the sutra, the Buddha made sure that I understand all these concepts of the Vajra Sutra. And what he's about to do, he's about, in the next part of the sutra, to embark on explaining to Shriputi the concepts of Mahayana. Okay. Cái này khóc, Ngài Tu Bồ Đề khóc là tại sao như vậy? Cái khóc này là khóc rất đặc biệt, cái khóc này là nước mũi nó chảy, và
mắt nó chạy nhưng đều nó không tạo âm thanh. Tại như cái người thế gian á, người ta khóc là ta khóc là ta buồn, ta tức tưởi thì khóc mà bật ra tiếng. Còn cái khóc là cái khóc của cái người mà cực kỳ sung sướng. Ok, đó, cái đó có câu nói là cái cực lạc thì nó đem tới cái nước mắt, làm mình chảy nước mắt. Tại sao như vậy? Đây là có 3 cái nguyên nhân. Nguyên nhân thứ nhất á, là ngài tu Bồ Đề là cực kỳ sung sướng. Tại sao như vậy? Quý vị biết không? Nghe cái pháp á, mà cái trình độ người này đấy, cái độ người A La Hán rồi, nghe cái pháp thấy cái pháp mà thâm sâu, nó tuyệt vời như vậy, cái lòng nó sinh một cái sự sung sướng mà con người không thể tưởng tượng được, mà cái người khác không thể cho được, mà Đức Phật mới cho quý vị được thôi. Okay? This is an overjoy that is experienced because it's a gift of wisdom, the gift of kindness and compassion from a superior being like the Buddha. That he actually, this is, I kind of hard to explain to you, but it's kind of like if you can use the analogy, a gift of your mother or father who gives her son or daughter out of this kindness, unconditional gift. You say, here, this is the best I have for you. Okay? And that when you are on the receiving end, you feel this sort of joy, this sort of happiness that is indescribable, as compared to the pain as well that your parents can give you when they're mean to you. It's just the other extreme. Okay? Thành ra cái này là cái mà quý vị biết, khi mà Đức Phật mà ban một cái pháp cho quý vị như vậy, đích thân ban cái pháp cho quý vị, mà ngài tu Bồ Đề mà hiểu được cái pháp như vậy, thì sung sướng, cực kỳ sung sướng. Nó tương tự như với người cha người mẹ đó, mà đưa miếng ăn cho con nó ăn, và đứa con nó ăn cái người con mà ăn mà một cách ngon lành, cái miếng ăn mình cho nó, cái lòng mình nó sướng, người mẹ nó sướng một cách không thể nào diễn tả được. Thì cái người con đó, mà khi mà hiểu được cái lòng từ bi, cái lòng thương người mẹ đó, thì cái sướng của người con nó cũng tương tự như vậy nữa. Ok, thì đây là cái kinh nghiệm của ngài tu Bồ Đề khi mà thấy được, nhận được cái sự bố thí với cái lòng thương vô bờ vô bến của Đức Phật, thì ngài sướng không thể tưởng được. Tại vì cái quà này, cái quà nó vô tận, cái quà trí huệ nó vô tận. You understand that? It's like the son receiving, the daughter receiving the gift of love from the parents, and that love is unconditional. That love is all they've got. They want the best, and that's what they gave. Okay, and if you are able to appreciate that kind of depth, that kind of vastness of the heart behind it, then you will be extremely overjoyed too, I assure you. Okay. And this is kind of, to me, is interesting about Mahayana. Mahayana, when the Buddha gives to you, he doesn't need to give you a house. He doesn't need to give you a key to a car. Not that Lexus that people you see in commercials this time of the year, gift of a fancy car. No, he gives you Dharma, and these people really have wisdom, can appreciate the how precious, how invaluable the gift is. Thành ra cái sự sung sướng này nó đặc biệt là tại vì cái quà đó vô giá. Thành ra cái người mà có trí huệ ý thức được như vậy, sung sướng không thể tưởng được. Tại vì thấy được cái lòng cái giá trị của cái pháp. Và cái phần thứ nhì là cái phần hổ thẹn. Hổ thẹn tại sao? Hổ thẹn vì biết rằng á, khi mà theo Phật tu bây giờ tới khi mà thành tứ quả La Hán như ngài tu Bồ Đề rồi đó, thì nghĩ mình là quá đặc biệt, nghĩ mình là quá hay, nghĩ mình là đã tu đu tới nơi tới chốn rồi. Tại cái pháp A La Hán, pháp A Hàm thì chỉ chừng đó thôi. Ok, nghĩ là mình đã thành công rồi, lớn lao nhất cuộc đời mình rồi. Quý vị biết không? Tại quý vị chưa tới tứ quả La Hán, tới tứ quả La Hán là trì vi tróc vậy đó.
Quý vị phải tưởng tượng Ngài Tu Bồ Đề đã hy sinh biết bao nhiêu mới tới được cái tứ quả La Hán. Kinh hoàng, nó khó không thể tưởng được. Khi tới được rồi, quý vị biết tưởng tượng Ngài tứ quả La Hán, Ngài Bích Chi Phật ấy, mấy ngài sướng hãnh diện, nó là con đường nó khó khăn dễ sợ, người không ai thể nào tưởng tượng nó khó chừng nào. Ok, thành ra nghĩ mình đặc biệt, nghĩ mình đã thành công lớn dễ sợ lắm. Bây giờ mới thấy rằng cái pháp mà Đại Thừa mà Đức Phật bắt đầu giảng thì nó rộng hơn nhiều, và nó tuyệt vời hơn là cái pháp mình mới thành tựu. Mình có một cái phần hổ thẹn, nghĩ là mình hay, nghĩ là mình có thành tựu một cái gì lớn lao. Mình thấy cái tinh nó còn rất hẹp, eo hẹp, nhỏ nhen quá, thành ra hổ thẹn. Cái người tứ quả La Hán mà biết hổ thẹn, nó là tôi té ra cái tâm tôi nó còn nhỏ quá, tâm của nó còn eo hẹp quá, chưa thấy được cái tuyệt vời của pháp của ông thầy của tôi dạy. Cảm thấy hổ thẹn vậy sao? This I want to emphasize to you that in English that the second part about the shame is that you know I didn't explain to you in English earlier, but when I started explaining in Vietnamese, and I added a few more details for them to try to keep them awake. The fourth stage Arhat is a very, very tough. You see, people are still yawning back there. The fourth stage Arhat, the road to the fourth stage Arhat is extremely difficult. It is so difficult that you need to make so many sacrifices, personal sacrifices. Trust me, it takes a lot of sacrifices to get there. Okay, and this is, by the way, this is Mahayana. This is Buddhism. Buddhism is that the best way to get there, a quicker way to get there, is to make sacrifices. Okay, Buddhism is not about hoarding. Buddhism is not about getting more. Buddhism is about giving up more. Does it make sense to you? That's the beauty of Buddhism. You give up more. Why do you give up more? To benefit others. Happiness, others are happier because of your gift that comes from you. Think about it. Okay? It doesn't happen by chance. Happiness doesn't come down from the trees. It doesn't grow on trees. Okay? Happiness is given. Okay? And usually it's the people who know how to be happy, makes personal sacrifices to help others become happier. That's the spirit of Buddhism. And this is what the Mahayana, this is what the Hinayana people don't understand yet. That's why Subhuti now begins to understand how he feels ashamed because of his narrowness of mind. Okay? That he's thinking that he's got so much and he's accomplished so much. Yes? In Southeast Asia, Hinayana is more common in practice? Yes. So Vietnam is also more Hinayana Buddhism? Yes. Yeah, they claim they understand they teach Mahayana, explain Mahayana, but they don't quite understand Mahayana. Why do I say that? I say that not to criticize them. I say that because of facts. If you understand Mahayana, you should be explaining Vajra Sutra. You should be explaining the Shrangama Sutra. You should be explaining the Avatamsaka Sutra. Because in Seoul, in Korea, yes, historic list teaches that the Buddhism in Southeast Asia is focusing on Hinayana and then China, Korea, and Japan got more of the Mahayana tradition. yes, that's true. That's true. But again, you should not be stuck on labels. It's not about, I can call myself Hinayana, okay? It doesn't matter. I could be wearing Hinayana garments and Mahayana garments, doesn't matter. It's what you know that what matters. It's what you do, that's what matters. The bottom line is that if you really are Mahayana, okay, then you should be practicing Mahayana and be explaining Mahayana sutras. You know that? It's a good question, by the way.
You see, this is no longer the case. It's no longer understood that if you understand Mahayana, then you must explain Mahayana sutras. It's a responsibility for the people who understand Mahayana to explain Mahayana sutras. So you can tell, you never mind, and I'm going to ruffle a lot of people's feathers. It's my personal, one small-time monk's opinion, okay? And this is not gospel. This is not. I don't proclaim to know the truth. In my perspective, okay, the people who really understand Mahayana must explain Mahayana sutras. Period. Okay, and you know why? Because it is our responsibility to pass on the knowledge of Mahayana sutras to the next generation. Okay, and it's very difficult. It's very difficult to explain Mahayana sutras. Do you know why? It's because of the fact that once you explain Mahayana sutras, especially nowadays, it gets on the internet, it gets written down, it gets recorded, and then if you plagiarize, you copy from another teacher, people know immediately. So it's very difficult. That's why it's much easier to talk about, life, talk about common things. But when you explain about Mahayana sutras, it is very difficult thing to do. It's a very scary proposition. Because you don't want to repeat everything that has been repeated before, has been explained before. Okay? Because it makes you a copycat. Okay? On the other hand, you don't have enough wisdom, you don't have enough depth to really add more to it. That's why a lot of people now don't explain Mahayana sutras anymore, because they lack the depth of understanding. So that's why I'm saying that Mahayana is not understood anymore for that reason. Okay. Câu hỏi là câu hỏi gì thầy cũng quên rồi. Hỏi gì nữa? Trà cũng quên luôn rồi. What was the original question? I'm trying to translate into Vietnamese. The original question was, the Southeast Asia was practicing... Yeah. Okay, thank you. Yeah. Okay, thank you. Very good. It's a good question. And I still have some more to add. Remind me I have some more to add when I get back to English. Câu hỏi rất hay. Câu hỏi là cái bên Á Châu mình á, bên Á Châu mình á là đa phần là nguyên thủy, là tiểu thừa. Okay? Chỉ có nhất là ta nói bây giờ chỉ có bên Trung Hoa, bên Nhật Bản với lại Đại Hàn mới có đại thừa. Thì ta nói đa số là đúng. Nhưng đều á, không nên dùng nhân viên bị kẹt vào cái nhãn hiệu. Tại cái những người mà gọi đại thừa thiệt ra chưa chắc đã hiểu đại thừa. Okay? Tại sao như vậy? Có người cái việc có thể khoác cái áo tiểu thừa hoặc cái áo đại thừa, nói mình là giảng pháp đại thừa. Nhưng thiệt ra cái mà thiệt sự mà pháp đại thừa mà cần giảng là cái người mà có hiểu đại thừa là sẽ giảng cái kinh điển đại thừa. Okay? Sẽ giảng cái pháp đại thừa. Thành ra cái danh từ nó không quan trọng. Thầy biết cái này là thầy xin nhắc lại, nhấn mạnh lại một lần nữa, là cái đây là một cái phát biểu tư tưởng một cái người tiểu tăng thôi. Thầy không biết gì nhiều, thầy chỉ có biết gì tí xíu đó, thầy chia sẻ cùng quý vị, chứ không phải là nói thầy dám nói thầy hiểu cái gì nhiều. Thì đối với quan điểm của thầy đó, là cái người mà hiểu đại thừa là phải giảng kinh điển đại thừa, chứ không phải là chỉ nói tôi là khoác cái áo đại thừa này là tôi là người tu đại thừa đâu, không có đâu. Cái pháp đại thừa, cái người mà hiểu pháp đại thừa rồi là bỗng nhiên tự động, người mà thật sự hiểu pháp đại thừa rồi là tự động đảm nhiệm cái việc làm để giảng kinh đại thừa cho cái đời sau. Ok, tại vì cái sự hiểu biết về Phật pháp mình mà hiểu được cái đại thừa là nhờ ông thầy của mình, quý vị biết không? Mình hiểu được đại thừa nhờ ông thầy dạy mình. Mà khi mà ông thầy dạy mình, ông thầy không có đòi hỏi mình gì hết đó,
chị hỏi, chị yêu cầu, chị nói là khi mà hiểu được rồi thì tự động mình sẽ biết cách làm. Thì lúc mà thầy hiểu, thầy nghĩ những cái người mà hiểu cái pháp rồi, tự động sẽ nói là mình cái hiểu biết mà nhờ cái ông thầy, như ngài Tu Bồ Đề hiểu được Đức Phật vậy, cái thâm ý Đức Phật vậy, nên tự động mới dạy pháp Đại Thừa ngay lập tức, sử dụng cái giảng kinh Đại Thừa ngay lập tức. Mà lý do bây giờ thời buổi này ít người giảng kinh Đại Thừa, tại sao? Tại giảng kinh Đại Thừa khó lắm. Thứ nhất á, là quý vị phải bắt chước, phải coi những cái lời của tổ sư dạy. Tại cái lời tổ sư, những ngài tổ sư đó, cái hiểu biết họ thâm sâu. Tại mà giảng kinh Đại Thừa, tiếng Việt Nam mình, nhất là tiếng Việt Nam rất nhiều cái dịch kinh sách tổ sư dạy. Mà có coi những cái sách đó để mình nghiên cứu chưa chắc hiểu nổi. Thành ra nếu mình nói mình chỉ nói bắt chước như con vẹt thôi ấy, thì trước sau người ta sẽ biết, Phật tử sẽ biết, ta đọc ta sẽ biết, nó tại ông thầy nói ta là trích từ sách này ra, từ sách là nọ ra, ta không có lại vậy đó, tại ông thầy nó không hiểu vậy đó. Rồi nếu cái việc nói thêm thì chưa chắc nó ăn khớp với những lời dạy của tổ sư, tại lời dạy tổ sư nó rất là thâm sâu, tại nó khó giảng dễ sợ lắm. Thành thời buổi này quý vị để ý chứ coi, mình ngồi mình nói chuyện nhân sinh quan, mình nói chuyện yêu thương, mình nói chuyện xã hội thì dễ nói. Chứ còn khi mà giảng một cái kinh điển Đại Thừa nó khó, không thể tưởng được. Tại cái chiều sâu mình phải có mình mới dám giảng. Mà thành ra mình giảng thành ra cái đa số hiện bây giờ ít người mà hiểu được cái pháp Đại Thừa. Đừng nói là người Trung Hoa, mà người bên Trung Hoa cũng vậy, người ta cũng hiểu được. Đài Loan cũng hiểu, ít người hiểu như sợ. Nhất là mấy cái người mà đi học trường đại học không có hiểu vậy đó. Rồi bên Nhật Bản cũng vậy, bên Đà Hàn cũng vậy, họ nói họ là Đại Thừa. Đối với thầy Đại Thừa là thầy chưa thấy mấy cái thầy đời buổi này đâu có ai đi giảng kinh Kim Cang đâu. Cái việc nghĩ chứ coi bao nhiêu người thầy, người Nhật hay là người Đà Hàn mà hỏi giảng kinh Kim Cang, hoặc bao nhiêu người thầy người Hoa mà giảng kinh Kim Cang, hoặc là giảng kinh Hoa Nghiêm, ai dám giảng kinh Hoa Nghiêm? Tôi hỏi cái vị có ai dám cạnh giảng kinh nữa không? Đâu có ai giảng đâu. Ok, toàn là rồi cái phần thứ nhì phải nói cái viết là cái phần khác nữa như vậy. And then there is another part that I forgot already. I don't know why. I thought about it when I was explaining in Vietnamese. Now I started English and I forgot about what I wanted to say. So sorry, tough luck. Yeah, that's what happens when you serve me good Korean food for lunch. Now my stomach is working and thầy muốn hỏi cái phần thứ nhì mà nói phần thứ nhì mà thầy quên cái bộ nhân mới nói cái bộ nhân nhớ cái bộ nhân quên phức ngay lập tức. Tại sao vậy? Tất tại đồ ăn ngon, ăn trưa ngon quá, ăn bữa nay ăn trưa Đại Hàn thành ra cái bữa tự nó phải làm việc nhiều hơn thường lệ một tí. Then I must eat Korean every day. Now my stomach gets used to it. Now I don't get distracted when I lecture. Okay, it's not my fault. Không phải lỗi của thầy. Bữa nay ăn Đà Hàn vừa cay vừa ngon nữa. Không phải tự nó làm việc hơi nhiều. Yes. So in Korea, China, and Japan. Yes. Yes. Buddhism is common practice for using it right. And you are familiar with Vajra Sutra and Heart Sutra and Lotus Sutra, right? Right. Because these are the most commonly taught in the temples and chanted in the temples. Yes. In Southeast Asia, what kind of sutra do they commonly practice? It's not only about chanting. It's about you see, Buddhism is taught in very balanced fashion. Buddhism, in my mind, the chanting and is a form of practice where you chant in order to purify yourself and to increase the concentration. Okay, câu hỏi là bên Đại Hàn người ta tụng kinh tâm kinh, kinh A Di Đà, kinh Pháp Hoa, thì cái đó là cái pháp môn Đại Thừa, tôi nói đúng, nhưng đều phải hiểu là cái cách truyền của Đại Thừa nó có cái đặc điểm như vậy mà người thường ta không hiểu. This is something that most people don't understand about Buddhism. They think the chanting is about concentration. It's not only about chanting. Cái vì đa số người ta không hiểu là làm cái pháp đó không phải để làm cái lễ,
Không phải để cái vị đứng đó mà ngồi đó mà coi thời là cái lễ nó hát hay hoặc là cái mục đích của cái lễ đó là có hai mục đích. Thứ nhất là để thanh tịnh hóa cái tâm cái vị. Ok, cái tâm mà người lăng xăng cái vị đó vào chùa vào lễ đó thì cái tâm mình chỉ đi theo cái lễ thôi, mình tùng theo cái kinh thôi, thì cái đó nó bớt cái vọng tưởng đi, thì nó tăng trưởng cái định lực của mình. Ok, thành ra đó là nó có cái dùng nó như vậy, cái dùng nó là thanh tịnh hóa mình và tăng trưởng cái định lực của mình để làm cái lễ, chứ không phải cái lễ để mà hát hay hoặc là nổi bật mình ra. Ok, ngoài ra cái lúc mà truyền pháp đại thừa nó cần có sự thăng bằng là ở cái chỗ đó, là một bên đó, là mình thanh tịnh hóa, một bên tăng trưởng cái định lực. Cái phần kia mình phải mở cái trí huệ chân chính. Ok, thành phải cần giảng pháp, phải cần giảng kinh. Ok, so you have to understand this first part is about purifying yourself, to let go of all these false thoughts, all these worries you have when you step into the temple's grounds. You have all these worries. Oh my God, I'm not making enough money this week. This is not good. My wife's gonna yell at me. Ok, đừng có nghĩ mà mình bước vào cổng chùa nó trời mình lo bữa nay làm tiền chưa đủ, tuần này làm chưa đủ tiền, bà sẽ la, bà mắng, bà nói trời những cái điều chắc là cho bỏ đói quá, chứ còn làm không đủ tiền bạn không vừa ý. So you have all these worries, you drop it and then you concentrate on the ceremony, and that will help increase the concentration. That's the first part. Thành ra lúc mình làm lễ đó, mình bỏ hết, mình xả hết để mình chú tâm vào cái lễ, thì bỗng nhiên mình tăng trưởng cái định lực của mình. Đó là cái mục tiêu của cái lễ, đầu tiên của cái lễ. Okay? And then after that, it's not enough. Okay? It should not be reduced to only making ceremony. Cái Phật giáo không phải chỉ làm lễ thôi. And một lần nữa thầy đang xúc phạm, đồng chạm một cái số người, một số tăng sĩ. Because you know what happened is that where I came from, when I first learned my trade, there was a lot of emphasis on the ceremonies. Lúc mà thầy bắt đầu làm tỳ kheo đó, được làm thọ cụ túc giới đó, thì cái chùa thầy là nổi tiếng là làm lễ rất là hay. Thầy của thầy làm lễ rất là hay, nổi tiếng rất là hay. Thành ra và đa số những cái chùa bây giờ nó toàn như vậy, chỉ làm lễ thôi. Ok. And the overemphasis on the ceremonies is very, very sad, because what happened is now people are now reduced to, the left form people are reduced to only making ceremonies for the dead, chanting sutras and reciting mantras for the rebirth. That's what they do, and that's how they get support for the temple, donations to the temple. Cái thời buổi này á, đa số những cái vị tu sĩ là lo phải làm lễ vãng sanh cho nó chắc, tại vì cái đó là cái lễ mà nó đem lại cái lợi tức cho chùa, đem lại sự cúng dường cho chùa. Okay? Thành cái lễ đó nó chỉ còn cái tu hành nó còn chừng đó, không hiểu rằng and on the other hand, if you spend time explaining sutras like we do here in this temple for ever since we started coming here. Every single weekend we explain sutras. Okay? That doesn't pay. It doesn't pay at all. Okay? And but it's critical because it helps you develop your wisdom, know what's proper, what's improper. Còn cái phần thứ nhì mà đa số người ta không ai làm, ít người làm nữa là tại họ quý vị phải cần giảng kinh, để cái gì? Giảng kinh để giảng quý vị cái chân lý, cái sự thật. Tại vì cái chân lý sự thật quý vị biết như vậy, quý vị mới sau này mới có cái cơ hội để khai mở được cái sự thật, cái trí huệ chân chính. Ok? Lý do là ít làm như vậy tại vì cái giảng kinh nó vừa tốn sức, vừa tốn công tâm huyết mà chả có đem gì lợi tức gì cho chùa. Okay, and that's why that's why Mahayana is losing
it's gradually disappearing because people are no longer explaining Mahayana sutras. Okay. Bởi vậy cái Phật giáo Đại thừa nó càng ngày nó càng thu hẹp lại, tại vì ít người hiểu được cái giáo lý và giảng cái giáo lý Đại thừa nữa. Any questions? Any other questions or comments? And I forgot. I remember when explaining when she asked a question, I remember what I wanted to say. I started answering a question, and I forgot about what I wanted to say again. That's the second time now today. It must be those medium hot spices in the food today. Yes. My question was, in Southeast Asia, is the Vajra Sutra and Lotus Sutra common? Yes. Popular? Yes. Okay, thank you. Yeah, they're very popular, and because they produce a lot of responses. Okay, so what happened is that because they produce a lot of responses, people are now reduced to seeking responses from these practices. For example, it is a fairly unknown fact that when leftful people recite a Lotus Sutra, and you recite Lotus Sutra, especially people like Nichiren in Japan, they recite Namo Lotus Sutra along that line, and they have all kinds of responses. You know that? Yeah, so they built the following on. They recite the name of Lotus Sutra. Trang biết chuyện đó không? Let me explain in Vietnamese because I want Kim Dien to write this down, and so that the Vietnamese know another way to make money. Quý vị biết không? Cái người ta câu hỏi là tụng mấy kinh tâm kinh với là kinh gì đó pháp hoa là nó là đại thừa, thì nói đúng là tại vì cái đó là cái pháp đại thừa. Là lý do hiện bây giờ người ta rất nhiều người thích là chẳng hạn như tụng kinh mà pháp hoa đó là tại vì tụng kinh pháp hoa nó có rất nhiều cảm ứng. Quý vị biết không? Những cái người chẳng hạn như bên Bạch Bổn có cái nhóm tôn giáo, cái phái tên là phái Nichiren, một cái người tại gia tạo ra. This is Nichiren, in case you don't know, and you can look it up. I'm sure the Xian Che will look it up and will correct me if I'm wrong. He's a dictionary here in our temple, and he keeps me honest when he's awake. And again, we're all struggling with the Korean spices. I'm sorry. Yeah. Everyone is. And but anyway, there is a layman who founded Nichiren, and their purport, their dharma is to recite Namo Inconceivable Lotus Sutra, and repeatedly. Okay. Thì có cái ông người Nhật đó là sáng lập ra cái phái tên là Nichiren, Nichiren, Nichiren. Okay. Cái nhau đó là họ tụng gọi là Nam Mô Vô Khả Bất Khả Tư Nghì Kinh Pháp Hoa. Họ tụng lui tụng tới chừng đó thôi. That's all they do, by the way. They get together and they recite that. Yeah, that's it. Yeah, that's that group. That's originated from Japan. Yeah, that's the only thing you recite. That group right there. And they're very popular here in this country as well. Okay? Yes, they're popular here. I think you asked Su Yin, okay? And she might have been a member of that group as well. No, Su Yin. Yeah. No, the other Malaysian lady. She was here this morning and she disappeared after lunch. Okay. Thành cái họ chỉ tùng ấy, cô này cô nhận ra được, cái họ tùng ra, cô đại hàng cô nhận ra, cái họ tùng ra là Nam Mô Kinh Pháp Hoa, mà tùng lui tùng tới như vậy thôi, một pháp chỉ chừng nữa thôi, mà họ cảm ứng dễ sợ lắm. Có nghe chuyện đó chưa? Xin lỗi, họ người Mỹ, người Đại Hàn, người Nhật Bản, người Mễ Thế Cơ, họ đều tùng cái này hết, rất nhiều người theo. They so wide following. That's all they do. They recite this. And you know, and did you hear the same thing I heard? It is that
Amy, that you recite that Namo Lotus Sutra, you can get your Mercedes that you want. Really? Yes. They get responses. They get jobs. Yeah, they get cars, they get houses, they get wives. By reciting the sutra, the name of the title. Huh? The Lotus Sutra, Dharma Flower Sutra. Now Xianjie is wide awake. Now he's get what he wants. It's amazing. They get responses. They get responses and this is recite that thing. Chỉ tụng cái kinh thôi. Có không? Nghe nói chuyện đó chưa? Chỉ tụng cái kinh là Nam Mô Kinh Pháp Hoa thôi là đủ cái cảm ứng hết. They have all kinds of responses for real. And you know, and they come back and they tell each other. They say, I thank you for teaching me. Because if I follow you, I was very poor. I couldn't find a job, and you told me to teach the Namo Lotus Sutra. I now found a job after 3 months. It's true. Yeah, it is. It is. That thing has a lot of responses. Okay. Yeah, that's why, and that's why they come back and they give thousands of dollars and say, oh, thank you. Okay. Yeah. I hear people, họ nói họ tới đó họ nói là con tuyệt vọng quá, con cần cái công việc làm. Thì tụi cái nhóm nó họ dạy chỉ lo tùng cái Nam Mô Kinh Pháp Hoa thôi á là sẽ có được việc. 2 tháng sau tùng như vậy thiệt sự nó có việc. Tùng việc xong nó về là bây giờ cái hãng nó mới nói theo thầy nghe nói là thôi bây giờ phải cúng vài ngàn để mà biết trả ơn lại cho chúng tôi để dạy cái việc. Con biết không? Nó tới đây nó cúng thầy 2 tháng kinh cái 2 tháng cái bài vị dược sư, xong nó được cái rót rồi nó biến mất. mình không kịp nhắc nó phải cúng thầy 10.000. Mình dạy dễ sợ luôn á. Không cần tụng luôn, không cần tụng cái dược sư nữa. Thành ra cái nhóm nó dựa vào cái cảm ứng của cái Nam Mô Kinh Pháp Hoa thôi. Dễ sợ như vậy, nó tạo ra một cái phái, một cái tôn giáo riêng của họ luôn. Bắt đầu nó giảng về Phật, nó giảng về Pháp, tùm lum tà la. Không có giảng kinh nha, chỉ đó nói khơi nói Phật là này, Bồ Tát là này thôi. Khổ lắm. Bây giờ toàn như vậy không à. Còn mình ở đây mình tu á thì mình chỉ muốn thiền, mình chỉ muốn tụng kinh, mình muốn niệm Phật thì người ta tới phá, ta không cho mình tu. Phá luôn Phật ơi hoài. Anyway, where were we? I don't know where I'm at anymore. Oh, I was explaining in Vietnamese. Xong cuối cùng cái phần thứ 3 là biết ơn cái lòng từ bi của Phật. Tại Đức Phật rất là từ bi, là thấy được cái sự từ bi vô ranh giới của Phật, là cái lòng thương của người cha đó mà cho con cái đó, là cái lòng thương vô bờ vô bến. Mình thấy được cái đó. Thành cái người mà A La Hán, tứ quả La Hán như ngài Tu Bồ Đề mà bắt đầu ý thức được cái tâm từ bi của Phật đó, thì mới hiểu được thương là sao, tình thương là sao, tình thương người cha cho người con là sao, người thầy cho người con, cho người học trò là sao. Bây giờ mới hiểu được. Thành nó rất là tự nhiên hiểu được cái lòng biết ơn đó, cái là tự động, không cần phải giảng, không cần phải dạy nữa, không cần phải nói nữa. Cái người mà mở trí huệ rồi tự động biết ơn. So the thing I added with the being grateful is that the people who are wise are naturally grateful. You don't have to teach them. They naturally become grateful because they appreciate the depth of the gift, the boundless kindness from the Buddha to give himself so much that naturally they become grateful. Don't have to remind them. You see, you don't have to remind them to give $5,000 to the Buddha because naturally, if they understand, okay, they give.
Thành ra cái người mà cái pháp, Phật pháp nó hay vậy đó, cái người mà hiểu đó không bao giờ nhắc. Quý vị phải cần biết ơn nhé. You understand that, Shana? It's very important for you to understand that if you are truly, the Dharma that they're teaching is truly like Mahayana, they don't have to remind you that you have to be grateful to me. You have to be grateful to your teacher. If you really understand the Mahayana, you naturally become grateful. Okay? No one has to remind you that you should be giving me a temple. I'm kidding. Don't quote me. Thành quý vị biết không? Tự động, don't put it on the internet. Tự động, không cần phải nhắc. Thành ra cái pháp kia mà hồi nãy mới nói vui là pháp người ta xong rồi ta nói phải biết ơn bằng cách cúng nhiều tiền hơn một tí để mà trả ơn cho chúng tôi, thì cái đó không phải là pháp đại thừa. Cái pháp nó tốt, mình nói xấu, đừng hiểu ý thầy nào nói xấu người ta nghe. Tại nếu như có những cái người mà ta có được cái sự cảm ứng như vậy với kinh điển đại thừa như vậy là chuyện rất là tốt, rất là tốt. Họ phải bắt đầu chỗ nào chứ đâu phải ai cũng có thể ngồi nghe giảng kinh được đâu có dễ vậy, tốn rất nhiều phước, không ngồi nghe giảng kinh nổi. Tại người ta như vậy. Lúc mà thầy cũng ở trên chùa Vạn Phật, thầy cũng gặp một cái bà đó, là cái bà cũng theo cái nhóm Nhật đó, thì họ tổ chức rất là chặt chẽ. Họ từng nhóm giống như bên Công chúa giáo vậy đó, họ nhóm nhỏ rồi họ giúp đỡ nhau, họ đùm bọc nhau, thành ra họ khăng khít dễ sợ lắm. Thành ra giống như một cái hồi vậy luôn đó. Còn thành ra cái tinh thần họ giúp đỡ những cái người mà họ cần được giúp đỡ đó, nó có cái dùng của họ. Ok. Còn mình là dân tu hành thì mình phải xả những cái đó. Ok. Hiểu không? Thành mỗi cái pháp nó khác, mỗi cái người căn cơ nó khác, thì đòi hỏi được. All right. Any other questions? Okay, moving on. 409. So he wept from joy. So Subhuti, upon hearing the sutra spoken and deeply understanding its purport, as the sutra text says, this is because now Subhuti, completely understand the meaning, implication of the concept of no mark. And that's why he's incredibly happy. Nhắc lại cho quý vị biết, cái lời kinh đó, nói rằng là Ngài Tu Bồ Đề khi mà nghe và hiểu được cái dụng ý của cái kinh này. Cái kinh Kim Cang này dụng ý là gì? Và nhất là Ngài hiểu được cái ý thâm sâu của cái mục tiêu của Đức Phật giảng kinh Kim Cang này cho Ngài. Ok? Tại sao Ngài thấy được cái gì? Ngài thấy được cái don't see it anymore. Purport is purpose. Reason, goal. Okay? Cái lý do mà Ngài Đức Phật mà giảng cái Kim Cang này để dạy cho chúng ta là cái pháp vô tướng. Mà bây giờ Ngài Tu Bồ Đề, lúc trước quý vị phải nhớ rằng Ngài Tu Bồ Đề là Ngài hiểu được cái đệ nhất không rồi. Cái không của Ngài Tu Bồ Đề chưa phải là vô tướng. Thành bây giờ khi mà nghe được cái không đối với vô tướng là một trời một vực. Cái không của Ngài tứ quả A-la-hán á, với cái vô tướng mà cái pháp Đức Phật đang giảng này là một trời một vực, nghe cho rõ rồi, hiểu chưa? Thành khi mà Ngài Tu Bồ Đề nghe thấy được cái pháp này, thấy tuyệt vời. Tại khi mà quý vị thấy được cái không rồi á, là quý vị thấy là nó bất khả tư nghị, nghĩ là mình hay dễ sợ, mình giỏi dễ sợ. Mà khi nghe tới cái vô tướng này mới thấy khiếp, mới thấy tại nó còn cuộc trời, mình còn chưa hiểu gì hết. Let me explain to you. This is very important. When Subhuti realized fourth stage arhatship, he understood the concept of emptiness, which is an extremely hard thing to do, to achieve. The concept of emptiness is inconceivable. You have no way of conceiving it. All of you here, present here today. Okay?
I mean, at least you visible people who are here today, you have no way of understanding it. That's why the fourth stage Arhat, when they understand emptiness, like Subhuti, it's incredible. He says, wow, this is such an incredible accomplishment. Okay? So far, so good? That's what Subhuti accomplished before. Now, when he heard of this Vajra Sutra, and he understands the reason that the Buddha explains the Vajra Sutra to him is to teach him about no mark, the concept of no mark. The concept of no mark as compared to the concept of emptiness is understood already, is like no comparison. That's why he's extremely, extremely happy. Okay? Is it clear? From emptiness to no mark, it is such a big distance. It's inconceivable. Yes? I have too many questions. Yes. So when you say Subhuti understood, the understanding is not intellectual or linguistic understanding, actually like profoundly experienced understanding? Yes. It's not intellectual understanding. That's right. That's very good. He just like that. He said, he saw, without even thinking. Let me describe it to you. It's like, he has this vision. Okay, he can see this. Let me explain it to you. He can see this, okay? He can see what is in front of him. If you take the analogy of his level of understanding is what you see right now, okay, in front of you. So far, so good. Let me explain in Vietnamese as well, and I come back to English. Cái câu hỏi rất hay. You have a good question, by the way. Câu hỏi rất hay. Đó là cái này á, cái khi mà hiểu về cái hiểu của ngài Tu Bồ Đề ở đây, cái hiểu là không phải dùng cái hiểu của cái lý trí thì nó đúng. Thì nó cho quý vị cái ví dụ như vậy nè. Ví dụ cái ngài Tứ Quả La Hán đó, cái hiểu biết ngài Tứ Quả La Hán là giống như quý vị thấy được, quý vị mở mắt được thấy như vậy, okay? And when he heard this sutra, mà khi mà ngài Tu Bồ Đề mà nghe Đức Phật mà giảng tới kinh tới chỗ này, to this point, okay, there is like that canvas in front of you, this screen in front of you, it opened up, and then you see behind it. It's a new scenery, naturally, without thinking. This is what you see. Is it clear? Thì cái vị nó tương tự như vậy là giống như cái vị đang nhìn cái màn ảnh á, nó có của cái tấm 409 này, bỗng nhiên nó rách ra, nó mở ra, cái quý vị thấy được cái phía sau mà không cần suy nghĩ. Thành cái bởi vì khi mà tiếng Việt cái kinh điển Đức Phật dạy là kiến về thấy, giúp quý vị thâm nhập được Phật tri kiến, nhớ không? Cái kiến đó là quý vị thấy thôi, không cần suy nghĩ. You see, so this is why in the Dharma Flower Sutra, the Lotus Sutra, when the purport of the sutra is to help you penetrate the Buddha's vision and knowledge. She was dozing off like a drunk human being I explained about this morning. Sáng nay thầy kể chuyện mà uống rượu say cái đồ mà ngất luôn đó, là bà mới ngất đó. And so what happened is in the Lotus Sutra, in Lotus Sutra, the Buddha says the purpose of explaining the Lotus Sutra, the Buddha bring Buddhism to you is to help us acquire the Buddha's knowledge and vision. That vision there, when I explain, if I don't ever explain the Lotus Sutra, the vision is there, what you see without processing. Mental processing. What you see is what you see. No need to think. You see? You see a man. You see a screen. Okay? And all of a sudden, at this point here, Subhuti, like that screen is being torn up in half, and then he suddenly sees something else behind it.
That's what is meant by his completely understanding. Is it clear? Yes, the same thing. Huh? Yeah, it's different titles. Yeah. It's the same sutra. Quý vị tưởng tượng nhớ Phật tri kiến là gì? Đức Phật mà đem cái Phật pháp ra dạy quý vị á, dạy chúng ta để chúng ta mở được thâm nhập cái Phật tri kiến. Cái tri kiến đó, cái kiến đó là chỉ là quý vị thấy được mà không cần suy nghĩ. Cũng giống như quý vị thấy được cái xe, quý vị thấy được cái nhà, thì quý vị thấy được cái bàn ảnh này. Ok, là cái thấy đó nó không cần suy nghĩ. Ok, thấy được. Thì lúc trong kinh là tới đây thì giống như quý vị tưởng tượng như là cái màn ảnh nó bị xé hai ra, mở toanh ra thì quý vị thấy được cái gì phía sau mà quý vị trước kia chưa thấy được. Thành rất sung sướng. Một cái sự giải thoát. So I can give you this analogy, the fact that I described to you where the screen breaks in half, is torn and it's opened up. Okay, someone opens it for you, like open a curtain. And suddenly you see something behind it. It's that sense of discovery, of wonder that happens to the people who are awake. Yeah, she's smirking now. Okay, cái đó là thầy chọc quê cái bà này, bà học trò bà, cái vị mà không có ở đây là bà ngủ gật đến độ bà té luôn. Đang giảng kinh mà ngủ gật té luôn. Cái tên bà là tên Roberta. I explained in Vietnamese. I said there's a disciple of mine whose name I shall not mention, maybe Roberta or something, and and she's dozing off after while listening to my Vajra Sutra lecture, and that's and I give the analogy of the discovery, the tearing of a discovery. Thành nó tương tự như cái vị mà nếu mà cái vị mà cái màng này nó bị xé ra, cái vị nó có người vạch ra bộ những cái vị thấy phía sau đó, cái thấy mà không cần suy nghĩ hết đó. Cái đó là cái sự cảm giác mà ngài Tu Bồ Đề có lúc đó. Ok. Và thầy chọc quê cái bà mà cái đó là cái vị thấy cái đó là khi quý vị mà còn thức, thành cái chữ thức của bên thức tỉnh bên Phật giáo nó có ý nghĩa là vậy đó. Quý vị thấy được, ý thức được phía sau nó có cái chiều sâu hơn nữa, mình tưởng tượng được cái ý thức đó, thành cái chữ là giác ngộ đó, ý giác được, giác thức được đó. Cái chữ giác ngộ đó ý nghĩa nó như vậy đó, thấy được phía sau mà trước giờ mình bị che. You see, it's the awakening. An awakening, I'm playing with words and making fun of someone as well, is, can I finish please? And it is the exact meaning behind it. The awakening is no more than you see behind the screen, what's behind this screen that you didn't see before. You didn't realize the screen actually is something else behind it. That's a depth of discovery. Yes? I've sometimes heard people talk about that at the same time when you have this discovery, you see behind the screen, there's also this sense that you've always seen this, it's always been there, you just didn't recognize it. Is that accurate? Baloney. That's baloney. That's baloney. That's sheer mental speculation, intellectual speculation. They don't know what they're talking about. Mm-hmm. Does it hurt? It still hurts? Heart attacks? He struggles. Yeah. His legs are hurting too. He's grimacing so do a lot of people. Câu hỏi này có người tôi đã từng nghe nói ca ta diễn tả như vậy là giống như thấy được cái gì mà không phải thấy không, mà cũng giống như mà có cái cảm tưởng mình đã từng thấy rồi, mình đã biết mình cái gì mình đã biết rồi, chứ không phải gì lạ. Thầy nói cái đó là tầm bậy, họ nói xạo.
Không có đâu. Cái này là họ đọc sách, họ nói là tại vì cái này họ dựa cái người mà nói như vậy là họ dựa trong cái dự kiện, họ nói là cái này, cái sự hiểu biết là mình đã từng sẵn có rồi. Bây giờ khi mà mình diễn tả nó bị xé, mà nó bị xé ra, mình toạc ra, mình mở ra, mình thấy phía sau đó là cái mình đã thấy. Cái thấy mới, chứ không phải thấy mình từng có. Tại vì mình chưa thấy mà, mình bị che mà, nên mình thấy cái phía sau nó bị che, chứ không phải là mình đã từng biết như vậy. Rất là tầm bậy. Đó là cái đó họ xạo, mấy người giảng như họ xạo là họ dùng, họ chấp nối thành là lúc thầy nói cái gì nghe lời tổ sư mình, nghe dùng cái lời giảng tổ sư mà chấp lại với nhau, nó khó dễ sợ lắm. Không biết chấp là chết, là bị loài đuôi chuột ngay lập tức. Sao? Thầy cái thấy đó là có cái trí huệ. Cái huệ mới thấy được chứ. Cái huệ nó phá, nó xé rách cái phía trước rồi, nó mở tung ra. Cái đó là cái sức của cái định lực, nó mở tung ra, nó xé. Quý vị hiểu, anh Tràng hiểu, cái định lực nó mới xé, có đủ sức mới xé được, nó mới vạch ra, mình mới thấy được. Khi mình thấy đó là cái đó vừa định lực vừa trí huệ. Bộ như mình thấy được, mà mình không thể nào mà lúc trước mình thấy chưa được. Kim Đường nghe rõ không? Không phải cái nào cái sự thường mình thấy, mà ra mình thấy là mình thấy nó vạch ra. Nha. Nhưng mình thấy cái đó là nó một cái tạm thời cho mình có cái trí huệ, mình thấy là phải mình dùng cái công phu rất là nhiều. Tự động lúc đó mình thấy, có nghĩa là mình có thể mình thấy cái chiều sâu của nó mà trước mình chưa thấy, trước mình bị che, giống có cái màn bị che. Bây giờ cái màn nó bị vạch ra, bị mình thấy nhiều hơn mà người ta có thể tưởng tượng được, người thường có thể là hiểu được, mình thấy được như vậy, mình có thể là diễn tả được nữa. Thành ra cái hồi nãy họ nói mà có ông nào hỏi tiếng Anh, nói là giống như mình đã từng biết rồi đó. Thế sao cái này nó sao mà từng biết được nữa? Cái này là cái mà không thể diễn tả, nào sao mà từng biết được? Có diễn tả là không diễn tả thôi, không diễn tả được sao mà từng biết được? You see, understand? So that's why my claim that my personal opinion, I don't know, of course, but I'm only offering you my opinion. My opinion of a person who says you see something new, the discovery is like you always known is baloney, sheer baloney, sheer speculation. Because what you're seeing is cannot be described. How can you possibly know you've seen it before? Or you always knew it? That's baloney. It cannot be described. You see that? So they're only speculation. Huh? Well, you said in religion we are supposed to know already everything, but we just don't remember, right? No, we do know everything because it's our inherent. When they say that, when the Buddha says you already know it, it means that you are capable of doing it. Oh, I'm capable of seeing behind the Yes, you are capable. You have the potential inherent in you to pierce through and do it. You just don't know how to harness or how to develop the strength of mind to pierce through. That's what he means. Okay? It means you have the potential. From our confused perspective, people perspective, ordinary people, we do have the potential. You better believe it. Why? Because if you hack at it, you keep at it, okay, you develop the skills as the way the Buddha teaches us, then your skills naturally will develop to the point where you actually are able to break through, because it's inherent in your ability already. It's in your DNA already. It's nothing new. Okay? That's all it means. Is it clear? Thành cái vị biết câu hỏi nó rất hay nữa. It's a good question by the way. Câu hỏi rất hay, nói như vậy thì tại sao mà Đức Phật nói là mình sẵn có? Thì thầy giảng nghĩa cho quý vị rõ. Đối với thầy, cái sẵn có này không có nghĩa là quý vị có sẵn. Cái sẵn có này là nó nói là cái vị cái tiềm năng quý vị đó, cái mình có sẵn ở trong mình rồi đó, là mình có đủ cái tiềm năng rồi. Ok.
Nó không phải từ ngoài tới mà có sẵn ở trong rồi. Mình cần phát triển nó để nó dùng cái sức mình đã có nữa nè. Ok, cũng giống như quý vị đi tập tạ như vậy. Cái tạ, cái gì mà sức mạnh quý vị đẩy mạnh thêm là có sẵn có, đâu phải nó từ ngoài tới đâu. Phải cần cái tạ để giúp quý vị tay càng ngày nó to, càng mạnh lên. Mình phải tập như vậy để mình phát triển cái tiềm năng của mình. Thì cái tu hành nó cũng vậy thôi. Mình phát triển cái tiềm năng mình đã sẵn có rồi để mình có thể phá qua cái màn vô minh. Ok? Nếu như tu đúng theo phương pháp. Thành cái Phật Pháp mình, cái Đại Thừa nó quan trọng lắm. Tại vì cái phương pháp, phải có cái người mà chỉ cái Pháp và giúp dẫn chúng ta và khuyến khích chúng ta và cổ võ và ủng hộ chúng ta để chúng ta tiếp tục đi đúng con đường để mà phá qua được cái màn vô minh. Cái đó là bổn phận của ông thầy, nhiệm vụ của ông thầy. Okay. Tại vì nếu như giống như, tại sao như vậy? Tại vì giống như là cái gì giáo dục vậy đó. Cái người con quý vị nó còn trẻ quá, nó chưa đủ sức, mình phải nuôi dưỡng cho nó tới đủ, nó trưởng thành để nó có thể tự lập được, hiểu chưa? Còn nếu như con cái mình nó còn trẻ, mình bỏ rơi nó quá sớm, nó không có đủ sức, nó không thể nào phát triển được. And this is, I gave the analogy in Vietnamese I just thought of education. Okay, this is the role of the teacher. You know, I just talked about is everyone has the potential. Okay, 潜能，对不对？tiềm năng，潜能，tiềm năng. Okay, you have it already. Okay. It's like, I explained in Vietnamese, it's like you go to the gym and you lift weight. It's not, you become stronger, not because you acquire it. Actually, you develop it from your own strength, inner strength. Am I correct? Okay? It's nothing new. You have it already. You need the mechanism, you need the environment, you need the trainer to help you develop it. And that's the analogy of teaching in Buddhism. The good no advisor is a person whose job is to teach you and to guide you in order for you to be transmitted the proper methodology, to give you the proper environment and give you the proper encouragement and protection in order for you to continue to develop your potential. Is it clear? And if the good no advisor fails to do that, then you will fall short. No differently than when your children are young and they are weak and they cannot protect themselves and they don't know what's right and wrong. You as parents need to guide them, to protect them, to feed them, to educate them. Okay? Before, so that they have the better chance to grow into adulthood and survive on their own. Is it clear? Thành ra cái chuyện mà bởi vì quý vị hiểu là sau này khi mà ngài tiêu hóa mà ngài đem pháp ở đây, ngài dạy gì? Ngài dạy truyền pháp, xong ngài dạy gì nữa? Cho nên là phải lo cái giáo dục. And this is why when Master Shen, when he brought Mahayana to this country, he brought the Mahayana, he taught the meditation, he taught the principles, he taught sutras. And then what else he say? He says, I'm starting a secondary education because I need to hopefully someday help the parents understand, the teachers understand the importance of teaching your children that education. Bởi vì Ngài Thiên Hóa khi mà đem Phật Pháp dạy, truyền cái Pháp, thủ nhãn, truyền Pháp Đại Thừa, giảng kinh, sau Ngài còn nói là mục tiêu thứ nhì của tôi là ảnh hưởng tới cái giáo dục của cái người thường, của trẻ em. Okay. Tại vì cái bậc cha mẹ này không biết dạy con cái. Why is that? Because the parents
don't quite understand the importance of education yet. Yeah. And that's why the parents are groping for the pundits like the Tiger Mom or whatever, which is sheer nonsense. Okay. Thành chẳng như cuốn sách tên là cuốn sách là tiếng Việt là gì, Kim Niệm nhá. Cái bà thầy giáo mà Trừng Lục của Yale đó, bà biến cái sách, bà nói là bà người Hoa lấy chồng người Do Thái, thì bà nói là tôi dạy con cái tôi ép nó, tôi bắt nó phải thành công này nọ. Okay. Cái đó là rất sôi nổi, có nhiều người bàn lui bàn tới. Cái đó là tại vì cái người thường, người tại gia người ta không biết sự quan trọng của cái tầm quan trọng của giáo dục và biết dạy con. All right. Any question? Yes. I had a question from earlier this lecture. Shurfu, you said that the concept of no mark is deeper or more profound than emptiness. Yes. Are you're referring just to the Hinayana emptiness, or also the true emptiness in Mahayana that is? When we talked about emptiness, it means that emptiness of the Hinayana understanding. When we talk about the no mark here is no mark of true emptiness. So those are at the same level, or are they synonymous, or no mark and true emptiness? The no mark here and true emptiness, they're equivalent, synonymous at some level. Because even at the true emptiness, there are different levels of comprehension or vision of true emptiness. It's there, but people don't necessarily understand everything. There's different levels of understandings of true emptiness. Okay? Of no mark. No mark has many levels. What Subhuti understands is this level here, as his first understanding through the Buddha's help, with the Buddha's help, is not a complete level understanding of no mark yet. But at that point, at that entry point, no mark is so vastly superior to his comprehension of emptiness. That's why he is so extremely joyful. Câu hỏi là cái vô tướng này với là cái không này là nó khác nhau chỗ nào? Cái không mà với không là với chân không nó khác nhau chỗ nào? Thì cái không mà của A La Hán hiểu là cái không, còn cái chân không là một cái trời một vực nó khác. Thì nó cái chân không này nó liên quan đến cái vô tướng, nhưng để cái chân không vô tướng này á, nó có nhiều cái trình độ khác nhau. Tại vì cái người mà thấy được cái vô tướng này á, là chỉ mới bắt đầu thấy cái vô tướng này thôi á, là như ngài Tu Bồ Đề là bắt đầu mà thấy cái vô tướng này không, là thấy một cái đối với cái không của ngài hiểu lúc trước đó, đệ nhất về không đó là một trời một vực rồi. Nổi trong cái vô tướng là nó còn một trời một vực nữa. Nó có nhiều trình độ, rất là nhiều trình độ ở trong đó. Thành nó sự sâu xa nó không thể tưởng tượng được. So within no mark, there's just so many different levels. So the depth within no mark is just incredible, inconceivable as well. Okay. All right. We're still on slide 409. Okay, so this Vajra Sutra is the sutra that encapsulates the separate teaching, meaning the teaching that is the name of the teaching
of the Prajna period. Cái pháp trong kinh Kim Cang này là cái kinh Kim Cang này là cái kinh mà nó tóm lại cái thời giảng pháp của Bát Nhã của Đức Phật. Đó gọi là biệt giáo. Tại sao là biệt giáo? Why is it called separate teaching? Separate teaching because it's a teaching that is for the Buddha, for the Bodhisattvas alone. Cái biệt này là biệt truyền cho cái người Bồ Tát. Okay, separate teaching is a special teaching for the Bodhisattvas because they are worthy vessels. Cái người gọi là biệt giáo là cái người Bồ Tát đó, là gọi là pháp khí, họ đủ cái khả năng, họ đủ cái phước báu để mà được truyền cái pháp này mà không sợ. Ok, nghe cái kinh này, nghe cái lời sâu của cái kinh này, cái người có khả năng không có sợ. Alright, and so the Subhuti cultivator, he was overjoyed to be able to hear this wonderfully deep prajna dharma door, and so he's extremely overjoyed when he was able to understand. Okay, that is called contemplative wisdom. Năng ngài Tu Bồ Đề nghe được cái pháp Bát Nhã này cực kỳ sung sướng và hiểu được cái chiều sâu của nó. Cái đó gọi là quán huệ. Okay. 410. Now, to put things in perspective, nói tóm lại. Okay. In the prior section of the sutra, Subhuti said how rare, and so he was praising for the real mark prajna expressed in the daily comportment of Shakyamuni Buddha. The 4 comportments of walking, standing, sitting, and lying down. Okay, as the Buddha conducted himself in his daily activities, Subhuti saw the real mark prajna in that behavior. Thành cái chữ là hy hữu đầu tiên á, mà ngài Tu Bồ Đề mà nói á, diễn tả phần trước của kinh á, là diễn tả cái sự hy hữu của cái thực tướng Bát Nhã mà ngài thấy được trong cái tứ oai nghi của Đức Phật. Mỗi ngày đó là đi đứng nằm ngồi đó là ngài Đức Phật nó có đầy đủ hết cái thực tướng Bát Nhã. Okay, mỗi ngày đó sống ra như vậy. So the Buddha, when he came to our world, Shakyamuni Buddha decided to choose a path of being a role model for his daily companions, so by through his comportment, his pupil can see that that's how you're supposed to be when you realize the wisdom of in real mark prajna. Thành Đức Phật khi mà ngài tới làm cái quả Ta Bà này thì ngài chọn, khi mà có nhiều đệ tử đi theo suốt ngày như vậy, ngày đêm như vậy, thì ngài chọn lộ hiện ra cái oai nghi của cái Bát Nhã qua cái tứ oai nghi. Okay, and now the second time Subhuti says how rare. Okay, lần thứ nhì này ngài Tu Bồ Đề là nói hy hữu lần thứ nhì. Cái chữ hy hữu lần thứ nhì này là đang bàn về cái kinh, chứ không phải bàn về cái oai nghi của Đức Phật như lúc trước. This is different from before. Before is the Buddha's comportment. Now he's realizing that the Buddha is now, through his comportment, has expressed even a deeper principles of prajna, of the sutra.
That's why it's very rare. Cái hay ở chỗ này á là Ngài thấy được cái chiều sâu của cái giáo lý mà Đức Phật dạy qua cái oai nghi đó. Chị cũng vậy. Lúc trước chị thấy được cái oai nghi hay thôi. Bây giờ thấy được cái hiểu cái giáo lý mà nó ở sau, nó là cái căn bản của cái oai nghi đó. So you see the difference that before she only saw the exterior marks, okay, the comportment. Now he understands the principles behind the comportment. Okay, cái đó gọi là gì? Lý và sự. Lúc trước chỉ thấy được cái sự thôi, bây giờ thấy được cái lý. So what's the difference? It's important for you to emphasize, for me, for you emphasize here, okay, the concepts in Buddhism, phenomenon and nomenon. Lý sự. Okay, before he saw the phenomenon. Now he's seeing the principles or nomenon behind it. Is it clear? Thấy Đức Phật dạy, so you see how beautiful it is. The Buddha taught by examples. Đức Phật dạy bằng gọi là thân giáo. Okay? Ngài dạy qua cái oai nghi, xong để từ từ Phật tử nó thấy được cái giáo lý sau cái oai nghi đó. Mới gọi là cái sự quan trọng, cái thân giáo của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã chọn dạy. So this is the beautiful example of teaching by example that Shakyamuni Buddha chose to do in our world. Okay? This is by comparison, ngược lại. Mình so sánh với Đức Phật A Di Đà dạy ở cõi Tịnh Độ là sao? Compare it to how Amitabha teaches us his residence in the Pure Land. He teaches by spiritual penetration. Ngược lại, Ngài A Di Đà bên cõi Tây Phương Cực Lạc, Ngài dạy với cái thần thông của Ngài. He manifested the birds, and the flowers, the trees. Ngài dạy bằng cách nào? Thể hiện ra cái chim, cái hoa, cái nhạc để mà dạy cho Phật tử, dạy cho đệ tử. Thành mỗi người một cái chỗ nó có cái phương pháp khác nhau. Do you see the beauty in the education, the teaching technology from the Buddhas? Each Buddha has their own way of teaching their disciples. Okay? All right. So the second explanation now, Subhuti sees the depth of the sutra. It says, therefore, it says it's very rare. Ngài Ngài Tu Bồ Đề thấy được cái chiều sâu của cái kinh này, mới nói là rất là hy hữu, rất là hiếm có. Tại sao? Number one, this sutra is extremely difficult to explain. Thứ nhất, nó hiếm có là tại vì cái kinh này rất khó giảng. Okay? I don't know how, I don't know how to you can imagine how difficult it is to try to explain something has no marks. Language are marks. How can you explain something with no marks with language? Quý vị tưởng tượng chứ coi, làm sao giảng vô tướng là không có cái tướng gì hết với cái lời nói bây giờ mà Ngài Đức Phật đã dạy được. Okay? So the Buddha taught about no marks through his comportment. He's not teaching, he's not explaining, and yet he's explaining. That's no mark right there. Quý vị thấy chứ coi, Đức Phật giảng cái kinh này á, là Ngài giảng kinh Ngài cho Ngài Tu Bồ Đề, Ngài ta hiểu được á, là Đức Phật giảng kinh Kim Cang này, cái pháp Kim Cang này qua cái oai nghi của Ngài. Tức là Ngài không có dùng lời mà giảng, mà thiệt ra Ngài đang giảng cái kinh Kim Cang. Đó là cách mà Đức Phật Thích Ca Mâu Ni dạy về cái vô tướng. Okay? Number two, timely explanation. Cái phần thứ nhì nó rất hy hữu, tại vì đây là cái thời gian giảng rất là đúng lúc mà tới cái lần thứ 9 của cái pháp hội Bát Nhã. Very timely explanation. He waited until the 9th assembly of the Prajna to explain this. Okay, and again, as I said earlier, is he explaining yet he's not explaining? Cái hồi nãy thầy nói sơ là phần thứ 3 đó là không giảng mà giảng, có nghĩa là sao? Dùng cái thân giáo để mà dạy là
là qua cái oai nghi mình, thay vì dùng cái lời nói. Thành như vậy người ta không chấp vào cái lời nói được. So the advantage of teaching by example, teaching with your body, with your daily comportment is that they will not be attached to the words. Okay? And finally, it's very rare because Subhuti realizes the great compassion from the Buddha in explaining this particular Dharma to us. Và cuối cùng, cái thần thứ tư đó là rất là hiếm có tại Tu Bồ Đề. Ngài Tu Bồ Đề mới thấy được cái lòng, cái tâm từ bi lớn lao của Đức Phật khi mà giảng cái pháp này cho chúng ta. Okay. Tức là Ngài thấy được cái quá trình của sự hiểu biết của Ngài. Let me elaborate a little bit for you. Subhuti then realized the long journey that the Buddha had to travel with him. Ngài Tu Bồ Đề mình nhớ sức lại là qua cái quá trình mà học hỏi của mình, tu hành của mình đó, là Đức Phật đã từng tu với mình cho tới để đem chúng ta tới, đem Ngài Tu Bồ Đề tới cái trình độ này mà thấy được cái thực tướng, thấy được cái vô tướng. Thì như vậy Ngài mới thấy được cái lòng từ bi của Phật nó vô bờ vô bến. So he realized that the Buddha has been with him since he started with the Buddha and brought him along such a long way to this point where he realizes is inconceivable. That's why he realized that Buddha is incredibly compassionate. Are you okay? Okay. All right. So this sutra is spoken by Shakyamuni Buddha is so profound and it's really difficult for small vehicle practitioners to understand. Thành cái kinh này mà giảng Ngài Thích Ca Mâu Ni giảng đó, nó thật là thâm sâu và những cái người mà căn cơ tiểu thừa đó, nó khó mà hiểu được. Okay. So it's a given that is very difficult to comprehend the sutra here. Cái kinh này không phải ai cũng nghe mà dám mà theo dõi nổi đâu. 411, tấm 411. Subhuti says, after I became an arhat, and since the point I obtained the wisdom eye. Okay, so that's from following the Buddha and cultivate under him. Ngài Tu Bồ Đề nói là từ khi mà ngài mà đắc A La Hán quả và mở được cái huệ nhãn đó, cái huệ nhãn đó, thì ngài đã tu với Phật được như vậy đó. Thì cái huệ nhãn này là một trong ngũ nhãn. So this wisdom eye is one of the five eyes. Okay. And why is it called wisdom? Tại sao gọi là huệ nhãn? Huệ nhãn là tại vì thấy cái mắt mình thấy được cái sự thật, mình thấy được cái chân tướng, thay vì mà manh tòng gọi là cái đại người ta làm sao bạn mình làm sao mình làm theo nấy đó, là mình đi theo những cái người mê muội thôi. Là cái người mà có mở được trí huệ nhãn rồi sẽ ngừng lại, không có theo cái chúng một cách mù quáng. So this part is important because the wisdom eye allows you to be able to discern the truth, and that's why you don't necessarily follow the crowd anymore. You don't let yourself affected by the crowd. Okay, and why? Because you're able to distinguish right from wrong. Tại sao không có theo cái sự mê muội của những người xung quanh mình, bạn bè mình, người mình quen biết? Tại mình có thể thấy được cái đúng và cái sai. Okay, you can see black and white, thấy đen thấy trắng rõ ràng, and you can discern dharma and non-dharma. Và quý vị có thể phân biệt được pháp với là phi pháp.
I lost it again? Yeah. Are you in slide mode? It's doing that weird thing. Now? You're not in slide mode, it's doing that thing where the image is breaking up and it only shows up where your mouse moves. Yeah, How about now? Yeah, it's back now. Okay, back to normal. Okay, it's just acting up a little bit. It demands some attention. Okay, and he says, for whatever I could see from the wisdom, with my wisdom eye when I first opened it until now, okay, I see so much more because I see what's behind the curtain. Thành cái này là một cái kinh nghiệm mà ngài tu Bồ Đề mà thấy rất là sung sướng. Tại sao? Ngài nói là mặc dù con mở được cái hệ nhãn rồi, cái hệ nhãn con đó cho con thấy được cái sự thật mà cái người thường không thấy được. Mà ngay tới lúc này khi mình sư phụ mà giảng cho con cái pháp vô tướng này đó, thì giống như vạch cho con thấy một cái thế giới khác mà lúc trước gì con chưa bao giờ tưởng tượng được. Nó dễ sợ như vậy đó. Okay. Thì ngài cực kỳ sung sướng. Tại sao như vậy? Cái người tu hành đó là cái người muốn thấy được cái sự thật. Why is he so overjoyed? You don't understand. You don't understand? He's so overjoyed. It's kind of hard to relate it to you because the people who cultivate, the objective is to see the truth. To be able to see the truth. Cái vị phải hiểu, tưởng tượng như coi cái người mà tu hành là cái người ta tìm cầu thấy được cái sự thật, thấy được cái chân tướng. And it's a lot of hard work before you get there. And that's why when you get there, it is incredibly joyful. Thấy được cái chân tướng, mà thấy được cái chân tướng nó sướng không thể tưởng tượng được. Okay? Tại sao như vậy? Why is that? It's a state of samadhi. Thấy chân tướng là một cái trạng thái của cái định lực. Cái định lực nó đem lại cái sung sướng. And with that higher level of samadhi comes a higher level of bliss. This is all together, it's all the same ball of wax. Quý vị thấy không? Nó cùng một cái khía cạnh, cùng một thứ thôi để đăng giảng quý vị từng cái khía cạnh cho quý vị thấy. Thấy được chân tướng này nó cần đủ cái định lực mới phá được cái màn vô minh đó. Phá được màn vô minh đó. Vì có cái định lực để phá cái màn vô minh đó, thì tự động có một cái phiền lạc mà lúc trước mình chưa có. Thành ngài cực kỳ sung sướng như vậy. Sướng đến độ khóc luôn. Chảy nước mắt luôn. And this thing manifests itself physically by his tearing up. Dễ sợ không? Yes? Yes. Shrufa, I was wondering, this Subhuti sees this sees this no mark which he didn't see before. Does this correspond to say any of the particular skandhas or breaking through a certain level of the skandhas? It's way beyond the skandhas. Beyond breaking through all 5 skandhas. Well, actually, it's suffices to say that it is in the last skandha that he's working on, the consciousness skandha. This is way beyond anything you can ever imagine. Okay, it's way beyond. It's not like the skandha is the way you see it, even the way the way that you can conceive of. It's way beyond that. Yes. It's off again? Okay. See, that's one. You're not supposed to see the skandhas. Nó hỏi là phải ngũ uẩn, nó liên quan tới ngũ uẩn, thầy nói nó liên quan, nó không liên quan tới ngũ uẩn, có thể nói không liên quan, có thể nói liên quan. Tại sao không liên quan? Là tại vì nó liên quan là tại vì thiệt ra nó cái trình độ này vẫn trong cái trình độ của cái thức uẩn.
Nhưng điều thiệt ra nó không liên quan. Tại sao? Không liên quan tại vì nó khi mà nói về uẩn là uẩn của cái ngài Bồ Tát rồi, không phải uẩn của người phàm phu quý vị nữa. Thành ra thiệt ra nó không phải là uẩn đối với quý vị hiểu nữa, mà cái uẩn là của người Bồ Tát hiểu. Nó khác nhiều lắm. Ok. 411. Okay. So 412. So 412. And so he says, I have no problems. I believe merely what I hear. But if someone hears sutra with pure mind of faith, okay, pure here is the faith that is devoid of doubt. Ngài Tu Bồ Tát nói tiếp, con nghe Đức Thế Tôn giảng, con tin ngay lập tức. Nhưng nếu có một người nghe cái kinh này và phát cái lòng tin thanh tịnh, tin chân chính, thì cái lòng tin mà chân chính này đó, là cái lòng tin mà nó không hoàn toàn không có một cái nghi ngờ nào hết. Okay? Because when you renounce, the first thought is a thought of faith. Cái tư tưởng đầu tiên mà quý vị nghĩ ra khi nghe kinh này là tin là không tin. Okay? Khi mà còn tin rồi, thì cái tư tưởng thứ nhì là hoàn toàn không có. So what happens is that you are devoid of the second thoughts. Okay? You only have one thought, pure thought of faith. Thành quý vị nghe kinh này chỉ biết là mình tin, là nghe như vậy thôi. Không phải là chỉ cái lòng tin thôi nữa. It's not even a pure thought of faith, by the way. It could be misunderstood. Okay? When you awake and you have a thought of pure faith, there is no such thought of pure faith. You just have no thought of doubt. That's a thought of pure faith. Okay? Thành ra quý vị nghe cái kinh này mà nghe nói là cái tư tưởng đầu tiên là tư tưởng tin, thiệt ra nó hoàn toàn đúng. Cái tư tưởng tin thiệt ra là không có tư tưởng mà gọi là nghi ngờ, là tức là tư tưởng tin. Yes. The paraphrase that you're saying, pure faith is a total absence of doubt. Yes. Yes. Off the screen again. Oh, very good. Thank you for paying attention. Are you in slide mode or is it? Is it clear now? No. No. Now it's go to slide. Really messed up. Is it in that slide mode? Okay, there you go. Are we back to normal? I think you're still in it. Not really? Still got the small pages to Yeah, that's the mode I have to be in. Small pages are supposed to be there. Yeah. Okay. And if you have faith, then you naturally give rise to real marked prajna. Đây là cái bí mật của kinh ở lúc này, là cái bí mật của ngài, cái cảnh giới của ngài Tu Bồ Đề. Ngài Tu Bồ Đề vì hoàn toàn tin tưởng vào cái lời dạy của Đức Phật nên tự nhiên mở ra cái huệ của Bát Nhã. The secret of this sutra here, this stage here, is that Subhuti completely has faith in the Buddhist teaching. That's why when he heard the Buddhist teaching, he immediately opened his prajna of wisdom. He's talking about himself, not just anyone. Nghe không? Những điều nghe rõ ràng không? Là cái ngài Tu Bồ Đề nói là cái này, cái cảnh giới của ngài chứ không phải một người đâu. Thì nói là tại con đã nghe lời Đức Thế Tôn giảng cái kinh Bát Nhã, kinh Kim Cang này, mà con trong tâm con nó không có một cái tư tưởng nghi ngờ nào hết. Con tin hoàn toàn, con tin tưởng Đức Thế Tôn. Thành tới lúc này nó mở cái trí huệ của con. Tại con hoàn toàn tin tưởng vào lời dạy của Phật. Okay. Đang nghe kinh này cho tới hoàn toàn không có tin tưởng, cho tới cái lúc này thì mở cái trí huệ Phật. Nghe rõ không? Chứ không phải bỗng nhiên nói là con nghe kinh này, con tin Đức Thế Tôn, con mở được cái trí huệ Bát Nhã. Không có đâu em ơi.
Đừng có tưởng bở. Ngồi nghe kinh nghe chưa? Ngồi nghe mà không có một cái tư tưởng nghi ngờ nữa, tới bây giờ nó mở trí huệ nó ra. Hiểu không? Let me clarify this for you. Especially Chinese people think it's so easy. Okay. 听得懂吗？入经？很重要啊。It's not for you Americans, Westerners, and Koreans. What happened to the Korean? Yeah, she can't take it anymore. Here's what happened. Subhuti, he's describing himself, but it's not clear in Sutra. At this stage here, towards midpoint of the Sutra, he's been listening to the Buddha's explanation without any thought of doubt. Is it clear? So at this point in time, he has building up for no thought of doubt to this point, and naturally, he opened his wisdom. That is why you have to listen to sutras. Đây là cái bằng chứng cho quý vị thấy là quý vị phải nghe giảng kinh. Ngài Tu Bồ Đề đó, nghe Đức Phật giảng cái kinh Kim Cang này mà hoàn toàn không có nghi ngờ gì hết. Tới lúc này mở cái huệ ngay lập tức. Mình biết nhưng mà đâu cần mở thiền thất làm chi ha. Có ngần mệt quá, thôi mình giảng kinh cho nó khỏe rồi. Ngồi thiền ở ngày làm cái gì? Is that clear? It's not that easy. You Westerners don't think that, oh, I only have to tell my children and tell my wife, that open this sutra to this page here and tell myself, listen to this and don't have any doubt, you open your wisdom. It's not that easy. He's been listening all this time with no doubt. Thấy tuyệt vời không kinh điển. Đâu có ai chỉ cái này, cái bí mật của kinh tới đây là tại vì phải ngồi nghe tới bây giờ mới mở được, chứ không phải tưởng con chỉ cần nghe một câu này là xong đâu. Cái tưởng Phật pháp nó dễ dàng như vậy, cứ ngồi tưởng tượng mà ngồi nghe. Giờ quý vị là nghe thầy giảng kinh là cân hơn cả 5,5 mà không, cả 5,5 rồi đúng không? Có nghi ngờ không? Giơ tay coi. Bởi vậy chưa mở được trí huệ bát nhã. I'm telling you, I've been explaining the routine for a year and a half now. Okay? She's been here most of the time. Okay? And I will tell you, she hasn't opened her prajna wisdom yet because she has plenty of doubts. By the way, in the sutra so far, okay, Subhuti asked very good questions. He didn't ask silly questions. That's why he opened the prajna wisdom. Never mind. I'm not going there. So the realization is ultimate, and the merit virtue is incomparable. Why? By total belief and obtain the principle and substance, the real mark, and that's very rare and very foremost. This Subhuti guy here is somebody special. To be able to sit there without any doubt, it's a very special relationship he has with the Buddha. Quý vị biết không? Ngài Tu Bồ Đề là một người phi thường. Có một sự giao cảm giữa ngài với Đức Phật nên độ mà dám ngồi nghe kinh mà hoàn toàn không có một cái gì hết. Người phi thường, giỏi không thể tưởng được. Mà đó quý vị thấy, cho quý vị thấy được cái đạo đức của Đức Phật mới khiến cho ngài Tu Bồ Đề được hộ trì được như vậy. So this is not only Subhuti, but also you have to not fail to realize that also help from the Buddha. He's helping Subhuti. Okay? And that's why nowadays when you listen to the sutra, the Buddha is no longer around. That's why you have plenty of doubts. That's natural. Thời buổi mạt pháp này, quý vị nghe cái giảng kinh này là đâu có Đức Phật nữa đâu. Thành tự động sẽ nghi ngờ tùm lum tà la hết á.
ta nói view này nó khó mở. Alright, 413. Sutra text. We're honored one. The real mark is no mark. Therefore, the Tathagata calls it the real mark. We're honored one. Now, as I hear the sutra, I believe, understand, receive, and hold it without difficulty. If in the future, in the last 500 years, there are living beings who, when they hear the sutra, believe, understand, receive, and hold it, such people will be foremost and rarest. And why? Such people have no mark of self, no mark of others, no mark of living beings, and no mark of life. Sư尊, sư sử相者即是废相，是故如来说明实相。世尊，我今得闻如是经典，信解受持不足为难。若当来世后500岁，即有众生得闻是经，信解受持，是人则为利益稀有。何以故？此人无我相，无人相，无众生相，无寿者相。Thưa Thế Tôn, thực tướng tức là phi tướng, cho nên Như Lai gọi là thực tướng. Bạch Đức Thế Tôn, nay con được nghe kinh điển như vậy, tin hiểu thọ trì, không thể cho là khó. Nếu 500 năm sau, cùng trong tương lai, có chúng sanh nào nghe được kinh này mà tin hiểu thọ trì, người ấy ắt là đệ nhất hiếm có. Tại vì sao? Người này không có ngã tướng, nhân tướng, chúng sanh tướng, thọ giả tướng. 416. The Subhuti here has no difficulty in believing because he hears it from in the presence of the Buddha. Ngài Tu Bồ Đề nghe mà tin một cách dễ dàng, tại vì nhờ được kim khẩu Đức Phật dạy. Okay, so he has none of the 8 difficulties that we are experiencing. Ngài không bị kẹt vào cái bát nạn mà chúng ta đang có. Okay. And in the Certified to Sage Fruition, the great chapter says, cái kinh mà nó chứng về cái thánh quả đó, thì cái đại chương nói bát nhã rất sâu, ai là người có thể tín? Thì đáp, người chánh kiến thành tựu bực tậu lần A La Hán có thể tín. He says prajna is most profound. Who can believe? And the answer is people who accomplish proper views, arhats without outflows can believe. And that's how you get to understand emptiness. Anh quý vị nhớ là cái người mà có cái chánh kiến đó, thì có thể tin được cái chánh pháp. No, it disappears again. It's okay now, huh? Okay. So it's important for you to understand that, you know, the critical thing here is if we're not in arhats yet, then you have to make sure you acquire the proper views. That's why you have to listen to Mahayana. Cái chánh kiến là tại quý vị nghe chánh pháp. Is it clear? Proper views is not something that that you need to acquire from learning from the proper teachers, the proper books. Chánh kiến ta có người chánh sư dạy, có những cái sách mà dạy về cái chánh pháp. Yes? What is going on with the screen? I don't know. I'm sorry. Okay. And Subhuti
with a single thought. We are on slide 417. A single thought of pure faith produces real mark. Ngài Tu Bồ Đề với một cái tư tưởng mà thành tín thì tạo ra được chân tướng. Tại sao? Thực tướng. Tại sao? Because it's about he can connect with the real substance, thấy được cái thể tướng chân thật. As opposed to false and illusory mark, thay vì bị cái ngoài tướng giả, cái bề ngoài đó, cái giả tướng đó, nó làm mê muội. As opposed to empty and impermanence concepts, hoặc là có những người chụp vào cái tin vào cái không và cái bất thường. In Buddhism, the real mark is about substance and nature is empty and still. Thì bên Phật giáo mình gọi là cái không tịch. Không tịch là sao? Có nghĩa là nó không nhưng đều nó vẫn tịch. Có nghĩa là nó vừa có, nó không có gì mà nó có, lúc nó có nó hoàn toàn nó im lặng. It's still and empty and still because it's empty. However, it's not completely empty. Even when it has something, it is still. It is unmoving. Okay? Empty, and when it's not empty, it's unmoving. That's Buddhism. So in Buddhism, real mark is no mark, and yet nothing has marks. Does not have marks. Thật tướng là gì? Thật tướng là vô tướng, mà không có gì mà không có tướng. It's very important. I need to emphasize it to you, for you again. You need to memorize it. Real mark is no marks, and yet is nothing without marks. Cái vô tướng, nhắc lại quý vị, vô tướng, thật tướng là vô tướng, mà không có gì không có tướng. Đó là thật tướng. Okay? So it neither possesses marks nor devoid of marks. Có nghĩa là không có thể nói là nó không, nó gọi là không thể nói là nó không có tướng, và cũng có thể nói là nó không phải là có tướng, mà cũng không phải là không có tướng. Okay? Be very careful of the wording here. And when they hear the Prajnaparamita Sutra with a pure faith, then you can understand the wonderful Dharma of Prajna. Nghe cái kinh Kim Cang này mà phát cái lòng tin, cái lòng thành tín, thì sẽ hiểu được cái pháp của Bát Nhã. And you can receive and hold and not forget it without difficulty. Quý vị thọ trì và không bao giờ quên, mà không có khó khăn gì. It's because you have planted good roots for many kalpas. Đó là tại vì Ngài Tu Bồ Đề đã từng trồng cái thiện căn đã từ nhiều kiếp rồi. Okay? Any questions? I have one more minute. Yes. Just a technical question. The Vajra Sutra lecture during the Chanchi, did you say it's going to be in the evening, or when is it? The Vajra Sutra lecture will be next Sunday, each Sunday at 8:30. Is that too late? Oh, shucks. 8:30. Yeah, 8:30 till 10:30, I guess. We need about 2 hours, unless you want to shorten it to 1 hour. It's too late. Yeah, that's tough. Chắc mình phải giảng kinh từ 8 giờ rưỡi tới 10 giờ rưỡi tối Chủ nhật. And if you can't stay up, then you can listen to the MP3 file or the video. Okay, you won't be able to ask questions, but the advantage is actually on that Sunday night the traffic will be lighter. Okay. Nên mình sẽ giảng kinh lúc mà 8 giờ rưỡi tới 10 giờ rưỡi, thì thầy xin lỗi nó hơi trễ một tí, nhưng đều hơi trễ như vậy. Ở Mỹ này nó đỡ kẹt xe một tí. Okay. Any questions? Any other questions?
Cởi gì mà? Ai cởi gì ạ? Okay. All right. Then can we end here today and do the rebirth transference. Thì thôi chúng ta ngừng lại đấy và hồi hướng công đức vãng sanh. Namo Ching Liang Di Vu Sa Mo. Wait. Is that right? Namo Liang. No. Namo Ching Liang Di Vu Sa Mo He Sa. Namo Ching Liang Di Vu Sa Mô Hê Sa. Namo Ching Liang Di Vu Sa Mô Hê Sa. Namo Bồ Đề Huệ Sa Phổ Vu Sa. Namo Bồ Đề Huệ Sa Phổ Vu Sa. Huệ Sa Phổ Vu Sa. Bồ Đề Bồ Lô Mi Đô Sinh Thiên Hoan Như Giải Bồ Sa. Sinh Chân Bồ Đề Bồ Lô Mi Đô Sư Cháo Chiêu Yên Chế Công Tu Y Chế Cụ Sơ Lý Chư Sơ Bồ Y Công Công Bồ Y Sơ Sơ Chi Chư Công Công Chi Sơ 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 Giang Sinh Sư Y Phu Rù Sư Sơ Lý Chư Sư Chư Ba Công Giang Bồ Sân Bồ Miết Bồ Gấu Bồ Chính Bồ Chân Bồ Chia Sư Cụ Công Trung Bồ Sơ Bồ Đô Chẳng Sinh Sư Bồ Yê Bi Sơ Sân Y Bồ Sơ Sân Xiang Huệ Chủ Pháp Bồ Yên Chế Nai Chư Y Chư Chế Bồ Minh Y Bồ Minh Chế Nai Chư Bồ Lao Sư Y Bồ Lao Sư Chi Bồ Cơ Chi Miê Đạo Bồ Chư Y Bồ Tơ Y Bồ Xua Tơ Gu Bồ Tì Sa Tô Y Bồ Rơ Bồ Lô Mi Đô Gu Xin Gu Ai U Ai U Bồ Yêu Cùng Bồ Yên Lý Điện Đạo Mừng Xiang Chiếu Chính Niết Bàn Sản Chư Chủ Phật Y Bồ Rơ Bồ Lô Mi Đô Gu Đa Nhiều Đô Lô San Miêu San Phù Tì Gu Chư Bồ Rơ Bồ Lô Mi Đô Chư Ta Dân Châu Chư Ta Miệng Châu Chư Vũ Tràn Châu Chư Vũ Tân Tân Châu Nan chư y chế cụ trần sư bồ sĩ Vũ shuo bồ rơ bồ lô mi đồ châu chi chua châu yê chế đi bồ lô sân chế đi Bồ Tì Sa Pờ Hờ Nam Mô Mi Đô Pờ Yê Đô Đô Chê Đô Yê Đô Đi Yê Đô Mi Đi Đô Pờ Mi Mi Đi Đô Di Nam Pờ
a mi ni do mi ra lần đi a mi ni do mi ra lần do chế mi ni chế chế no chư do cha li do phở nam mô a mi do phở ye do ye do ye đi do mi ni do phở bi a mi ni do di đan phở bi a mi ni do mi ra lần đi a mi ni do mi ra lần do chế mi ni chế chế no chư do cha li do phở nam mô a mi do phở ye do ye đi do mi ni do phở bi a mi ni do di đan phở bi a mi ni do mi ra lần đi a mi ni do mi ra lần do chế mi ni chế chế no chư do cha li do phở nam mô sa wa nan do ye do wa lư chư đi an san bô la hồng nam mô sa wa nan do ye do wa lư chư đi an san bô la hồng nam mô sa wa nan do ye do wa lư chư đi an san bô la hồng nam mô su lu ba ye ran do ye đa chư tô an su lu bồ la su lu so pa nam mô su lu ba ye ran do ye đa chư tô an su lu bồ la su lu so pa nam mô su lu ba ye ran do ye đa chư tô an su lu bồ la su lu so pa an ye na san vô a pha chư lai hồng an ye na san vô a pha chư lai hồng an ye na san vô a pha chư lai hồng liên chư
离真爱月生西法经度中归别莲花为父母还该解佛无生不对菩萨为万律须发三十一切佛一切菩萨摩诃萨摩诃瑞摩罗蜜。